tươi, hơi tinh dị tí, ăn rất ngon. Đến sông chỉ có mùa thôi. Đấy, nhìn như sông. Nhìn trông ở đây, ở đây đến, ở đây đến. Hôm nay chào các bạn, hôm nay thì được đại gia Minh ở Mạo Khê dẫn đi ăn đại gia Minh, đại gia Tùng ở Mạo Khê dẫn đi ăn đặc sản nổi dươi, chỉ ở đây mới có. Bây giờ là theo chân Bắc Minh, chúng ta đi xem có đồ gì nhá. Nhà mình có thùng dươi đâu nha chị nhỉ? Đây món gì anh? Cá quả. Cá quả. Cá quả nướng. Cái này nướng rất là ngon đấy. Bọc bạc hả? Hỏi với chị đây, cá quả nướng đây, bọc bạc chuối. Đây. Con chạch. Đây là cá quả nướng. Cá quả nướng bọc lá chuối nướng nhé. Chỉ có đặc sản ở đây đúng không anh? Thực ra rất nhiều vùng miền làm nhưng mà ở đây chắc là nó sẽ ngon hơn. Ở Tây Bắc nó làm khá nhiều. Tây Bắc là nó có món pa bình tột. Pa bình tột. Hôm nay đặc sản là món dươi mà chưa tìm thấy thùng dươi ở đâu cả. Dươi chắc là bây giờ dươi đông lạnh thôi. Có ốc ốc giấm mẻ. Ốc nấu giấm bỗng mẻ. Chạch chiên lá lốt. Sầm chua. Dươi sống không? Dươi đông lạnh, dươi lạnh luôn. Chờ đây. Đây là món chả dươi. Đây vẫn còn hình con dươi đây. Còn dươi này dươi nó có gia vị rồi. Đấy. Quay cả lấu luôn nó đẹp. Em đang làm Đấy. cái kênh YouTube mà. Đây là món chả dươi. Dươi này thì mình bắt ở sông Cổng, ở chỗ Cầu Cầm này luôn đấy. Ở đâm ở Cầu Cầm đấy. Sông Cầm nó nhiều, một dươi nó lên nhiều. Mà dươi sông Cầm này nó mới ngon. Ủa, mẹ ở đây mua dươi ở đây mùa dươi mua thoải mái mà, mua bao nhiêu cũng có chứ không phải là Bây giờ mấy trăm nghìn cân. nếu mà mua của bà con nó khoảng tầm 480.000 cân. 480.000 cân. Và nhà bán ra thì bán mua trong bán được khách 500 cân. Nhà sáng thì bán được khách còn về ăn nhiều ấy. Còn về là 5 mâm mùa đông ấy. 5 mâm còn về đồ về. Đây xem món ốc này. Ốc nhồi. Ốc này là mình làm như nào hả? Cho xả ớt rồi là chanh với gia vị cho vào ớt. Rất là ngon. Đây các bạn đây xem con dươi đây. Nhìn này như kiểu con sâu. Lại con dươi này Đến sông nó chỉ có mùa thôi. Đấy, nhìn như sông. Nhìn trông như này nên ăn cực ngon luôn.
sản của mình á. đặc sản này Đông Triều. sông Cầm Đông Triều, cái sông mà nổi tiếng vụ Nguyễn Đức Nghĩa. Chắc đầu người yêu neo xuống đấy. Mâm nào ăn chặt đấy. Mâm ở đây. Mâm ở đây đến. Mâm ở đây đến. Tươi tối. Canh dương rất ngon xem. Mình rõ con tươi, hơi tinh dị tí, ăn rất ngon. Nhưng mà ăn thì các bạn nếu mà nhà hàng mình là tên gì anh nhỉ? Thành Luân ở sông Cầm Đông Triều. Đây nhà hàng ngon nhất ở khu vực này. Đấy, về nguyên chất luôn đấy. Về nguyên chất. Cái dưa này bây giờ chắc mình đang đông ra nó vẫn sống bình thường. Không, khi mình đưa ra là cái cưa hào phổ nó co ra co vào luôn. Tức là không sống đâu. Đây dưa đây chấm với mắm đây có hành. Thế con uống gì? Đây là món dươi. Được món này đặc sản ở Đông Triều. Được hai đại gia Minh với Tùng đây đi mới biết, hôm nay mới được thưởng thức. Giới thiệu cái vụ Rồi, vào rồi. Nơi chấm mình của chị Linh à? Phải Linh không? Giờ chị Linh đã được gửi gắm cái đầu ở đây. Đây là bạn Nghĩa là bạn. Con đấy là học cùng, hai đứa đấy học cùng nhau mà. Đấy á, chị ra Ngồi cùng giảng đường luôn mà. Ngồi cùng giảng đường. Em hỏi nhà mình cũng hơi Linh Nghĩa nhỉ? Chồng cũng Nghĩa, bà Linh, con bà Thu. Từ từ đợi. tôi không uống nữa thì con đừng rót vào đây. Em con sẽ làm một lon này. Đúng rồi, ngủ chưa? Ăn cái dươi đi không? Ăn đi cho nóng đi. Ăn đi. Đây nào. Chén nhỉ? Hay rượu gì anh nhỉ? À, ngon quá. Rượu chuối à? Ngồi im. Ăn đi. Rượu chuối nóng hết. Nói thôi bảo em đây. Đối rượu. Ăn đi. Cả nhà Cho người đu anh nhé. Gọi những cái gì rồi để con gọi. Dươi này, ốc này, dạm này. Thanh quá. Dạm à? Con dạm. Đấy, con dạm này. Dạm là rang. Đưa vào đây rất là hay, nhiều người không biết con. Bên quán vừa rồi. Cái quán vừa rồi có đặc sắc gì không? Có một cái đặc sắc là thằng đầu bếp Bạn 15 triệu đồng. nó đảo 3 cái chảo liền. Cực kỳ đặc sắc, chưa bao giờ gặp lần nào kinh khủng như thế. Còn cá thì nó cũng có cá nướng, cá để cá sộp thôi chứ không là cá quả. Cái lúc bảo thì không Đây món canh dươi. phải ăn thử luôn để Sâu xiếc nổi long ngoằng. ăn một luôn. nửa. Đây Anh nhìn, em không ăn đâu. Em đây nhìn rõ con sâu. Nhìn như con sâu. Cái này như có miền Bắc có nhỉ? Cái rồi. Trong kia không có. Khu miền Bắc, Thái Bình cũng có. Thái Bình, Hải Dương, trong Tứ Kỳ. Nhưng mà dươi ở đấy không ngon bằng dươi nhà mình. Con ăn rau nhé, phải lấy. À đúng rồi, con dươi ở đây là ngon nhất. Lấy cho con. Để đi lấy cho con. Nhìn đồ ăn trông nó ngon. Ăn thẳng người là quần vì lá lốt này này. Mới đúng. Đi được. Thử ít canh dươi. Con ăn đi. Ăn cho nóng nhá. Không ăn con dươi cần đi lại. Số giang này không có rượu. 16 con. 15,2. Đó. Mấy nay lại uống lại xẹp rồi đấy. Nếu mà con thì theo tính theo tuổi cũng mặc Như thế là nhiều rồi ấy. Hôm nào về nhà Bắc Minh dẫn ra bè quân đội nhỉ? Đang bảo cho Đây nó đấy ăn, thì có nhiều cái để quay. đang bảo cho nó ăn không lằn. Cái mọi người ăn Thằng nào nướng á? lằn đó. Vâng. tí cho nó mưa lớn. Ăn thằn lằn. Tôi chỉ thấy Thấy hồi xưa ăn cóc tiếc cái ruốc cóc không ăn thua. Cái ông bảo ăn thằn lằn mới tốt. nuôi là nó lớn hết. Nhưng mà cái đấy nó nuôi nó bán à hay là phải bắt nó tự nhiên? Bắt Bắt tự nhiên. Vâng.
Vé suốt ngày tôi lên chùa bắt bán 500 đồng con cho cái nhà thuốc cạnh nhà cún Mai. À đây. Lằn là vị thuốc mà. Nó muốn bắt tóm vào cái đuôi, đứt đuôi còn có cái đuôi không tiếc. Than lằn. Ăn lằn đứt đuôi. Tí nữa để đây tí cho ăn cá. Đây là những cái món cực kỳ đặc sắc này. Đây là món dạm rang gì không biết. Lá lốt. Rang lá lốt. Cái món này lâu lắm mới ăn. Con dạm này Dạm có họ rang ghẻ. cua. Rang ghẻ. Đây dạm từ món này tìm chắc hơi hiếm bởi vì cái này chỉ là sông Sống với vùng nước lợ nhiều. Yên Đức mới có này. Ăn thử đi. Kiểu nó hơi rắn phải nhanh cái ăn cả vỏ. Nhọc. Đi Có cần cầu. Nó kiểu nó lột ấy. Chưa ăn cái này bao giờ? Em chưa ăn á? Chị gọi rồi đấy hả? Không, cái này hồi xưa thi thoảng ông bà vẫn hay làm mà nhưng lâu lắm nó không có ấy. Nhưng không có mình không làm. Rang theo cái kiểu làm cho bố ăn cái món này. Đúng rồi. ướt này là em Ăn thử nhá. Nhưng mà muốn nó mềm mới phải chiên cơ. Đầu tiên phải chiên tập một chiên. Thực ra là ngày xưa mình ăn rất nhiều nhưng mà Đây, món dạm rang đây. Cái này chưa ăn được. Chốc thì quận cho. Con cá ngồi yên. Tôi thấy là ăn cả con. dạm mà rang thì phải bỏ mai ra, của Mai không ăn hết được. Mình rang kiểu mặn mặn ấy, kiểu ý là Đúng rồi, mình giòn rang lá lốt lên, mặn giòn. giòn lên xong rồi làm cho nó ấy thôi. Chứ cái con này nó to hơn, mà chứ về Ăn nữa. nó cái mai ông lấy cái đũa này. về quê mình có rất là nhiều cái món mà đi khắp cả nước chỗ nào có, cũng là đặc sản vùng miền đấy. Đúng rồi. Kinh nghiệm đi mua cá phải mua từ rất sáng hoặc là rất chiều muộn. Em đi bao giờ mà anh phải dạy em Ươn bá hết rồi. Em có một bà. mình mà xuống đấy thì có Cô nó cái con hàu nó bằng tay đi. Thế à? Ở đâu? Bằng Yên. Bằng Yên. Thực ra anh ít về mà hôm rồi là về là ông định rủ cả nhà, ông mới phát hiện ra một cái quán bia hình như mới có vẻ rất thích thú là ăn hàu nướng với mực với cả sò huyết nướng, các thứ đi cũng ngắn, đi ngày trước ngày sau về Rồi thì món sẽ tập trung vào một cái bữa nào đấy, ví dụ là bữa tối thứ bảy chẳng hạn. Thế em mới đề xuất là đi từ chiều 6. Nó rất là 1 giờ. chú đi từ chiều 6 này, anh không từ chiều 6 này, hoặc sáng sớm đúng không, lịch sáng sớm Thì thứ bảy gần đi. thứ bảy thôi, thứ bảy đi là vừa. Làm tí ruột cá. 256 à hay bao nhiêu? 512 à? Đâu 16 ghi 32. Hôm nay ăn uống no say rồi, chào các bạn nhé. Thì hẹn gặp lại các bạn sau trong clip sau. Thì đây chào hai đại gia đây. Chào anh nha. Clip sau chắc là Đây chào hai đại gia Minh hỏi đại gia Tùng. À, được. Thôi chào các bạn nhé. Sinh đôi ấy, nhưng mà chắc là không được. Em